Chào mừng bạn đã đến với Cassette, nơi lưu trữ những cuộn băng đặc biệt về văn hóa và nghệ thuật. Những quả cherry chín mọng, những đóa hoa điểm xuyết vài cánh bướm, sống động đến mức bạn tưởng như chúng có thể bay đến và đậu lên vai bạn. Nếu có cảm giác như vậy, rất có thể bạn đang chiêm ngưỡng một tác phẩm tới từ thời hoàng kim của Hà Lan. Sau khi thoát khỏi sự kiểm soát của Tây Ban Nha, Hà Lan vươn lên rực rỡ. Người ta vẫn thường nói, nghệ thuật là tấm gương phản chiếu của đời sống, và câu nói này hoàn toàn đúng vào thời kỳ này. Chúng ta hãy cùng tìm hiểu về thời kỳ hoàng kim của Hà Lan, The Dutch Golden Age, thăm thú những bức họa tuyệt đẹp và chân thật để hiểu được phần nào sự giàu có, huy hoàng của nghệ thuật và cuộc sống Hà Lan thời kỳ thế kỷ thứ 16 và 17. Trước hết, hãy cùng tìm hiểu qua về khoảng thời gian này nhé. Thời kỳ hoàng kim Hà Lan được coi là cột mốc lịch sử vàng son, kéo dài từ năm 1588 đến năm 1672. Trong những năm này, các hoạt động thương mại, khoa học, nghệ thuật và quân đội của Hà Lan phát triển mạnh mẽ. Khởi đầu thời kỳ này đánh dấu bằng sự kết thúc của chiến tranh 80 năm, từ năm 1648. The Dutch Golden Age tiếp tục trong hòa bình cho đến cuối thế kỷ 17, khi những xung đột xảy ra, bao gồm chiến tranh Pháp, Hà Lan và chiến tranh kế vị Tây Ban Nha. Tất cả đã dẫn đến một nền kinh tế bị hủy hoại trầm trọng. Sự thịnh vượng của Hà Lan được duy trì bởi của cải từ các chuyến đi biển hay các cuộc phiêu lưu lục địa. Những thứ quả xa xỉ được đem về, hoa quả từ Địa Trung Hải, thuốc lá từ Tân Thế Giới, gia vị và châu báu từ Ấn Độ, trà, lụa và gốm từ Nhật Bản và Trung Quốc, đường từ Brazil. Người Hà Lan cũng đầu tư hơn vào các khía cạnh trong cuộc sống, bao gồm giáo dục, thương mại hay hàng hóa. Thị hiếu của người dân đã định hình thị trường nghệ thuật. Sự phát triển vượt bậc của tranh tĩnh vật thời đó không phải là một điều ngẫu nhiên. Họ mong muốn tôn vinh và bất tử hóa sự xa xỉ mới mẻ này. Chính vì vậy, ngay từ đầu thế kỷ 17, những họa sĩ bắt đầu đưa vào các sản vật nhập khẩu đắt đỏ vào tranh của họ. Trong khi nghệ thuật của các vùng địa lý khác trên thế giới đang tôn sùng Chúa, những trận chiến vẻ vang hay hoàng đế, thì người Hà Lan lại đưa vào một cuộc sống khá no đủ trong nghệ thuật. Thoát khỏi sự thống trị của Tây Ban Nha, lần đầu tiên các tác phẩm nghệ thuật được sưu tầm bởi những thương nhân giàu có, những người thuộc tầng lớp trung lưu. Những đối tượng này thay vì phát cuồng với bức tranh vẽ nhà vua, họ hứng thú với hội họa mô tả chất liệu vải vóc, những thực phẩm tươi ngon. Tôn giáo cũng là nguyên nhân tạo nên sự khác biệt của hội họa Hà Lan. Không giống như những người hàng xóm Công giáo, Cộng hòa Hà Lan hầu như theo tông phái kháng cách. Chính vì vậy, thay vì Chúa, các họa sĩ tìm thấy cảm hứng sáng tác ở những nơi quen thuộc như góc vườn, căn bếp hay chùm nho chín. Tiền bạc, của cải từ những chuyến buôn bán xa xôi tại châu Á hay thậm chí châu Úc khuyến khích người dân trang trí hay đầu tư cho căn nhà và văn phòng của họ. Bên cạnh những bức họa thực phẩm xa xỉ với format tôm hùm, trái cây lạ, các họa sĩ Hà Lan còn đặc biệt yêu ái hình ảnh hoa lá rực rỡ hay đầy sắc màu. Tranh tĩnh vật hoa là một nhánh phổ biến của tĩnh vật nói chung. Những bức tranh thỏa mãn thị giác cho đến ngày nay với hình ảnh đóa hoa tự nhiên, mong manh, dường như không mang nặng giá trị vật chất. Tuy nhiên, những đóa hoa này là sản phẩm của canh tác. Người Hà Lan luôn tự hào về sản phẩm canh tác của họ, đặc biệt là hoa tulip. Họ phát cuồng về nó, đến mức tình trạng này được gọi là tulip mania. Hoa tulip có giá cắt cổ vào năm 1637. Chính vì vậy, khi xuất hiện trong tranh, hoa tulip hay hoa lá nói chung không chỉ đơn thuần là loại thực vật vô tư, mà chúng đều mang tính biểu tượng cho sự giàu có của chủ nhân. Trong khi những bức họa với hình ảnh hoa héo mòn tượng trưng cho cái chết, hoa tươi sẽ đại diện cho sự thịnh vượng. Cụ thể hơn, mỗi loài hoa đều có ẩn ý riêng của chúng. Hoa hồng tượng trưng cho Đức Mẹ Đồng Trinh, thần Venus hay tình yêu. Tulip tượng trưng cho tầng lớp thượng lưu. Violet tượng trưng cho lòng trung thực. Hoa cẩm chướng tượng trưng cho sự hồi sinh, cuộc sống vĩnh cửu. Hoa hướng dương tượng trưng cho tình yêu thần thánh và sự cống hiến. Hoa thuốc viện tượng trưng cho cái chết và sự lười biếng. Lúa mì tượng trưng cho Chúa và sự bất tử, hồi sinh. Để nói về một họa sĩ tiêu biểu với những đóa hoa bằng màu vẽ, ta không thể không nhắc đến Rachel Rise.
bà được cho là họa sĩ nữ thành công nhất từng được ghi nhận trong thời kỳ này. So với hàng trăm họa sĩ nam giới khác, rất ít nghệ sĩ nữ được công nhận. Bên cạnh Rice, những cái tên như Judith Leyster, Christina Terrabok, Clara Peter hay Maria van Oosterwijk cũng được biết đến. Là con gái của một giáo sư giải phẫu học và thực vật học, tuổi thơ của Rice dường như sớm quen với hình ảnh của hoa cỏ. Năm 15 tuổi, bà trở thành học trò của họa sĩ tĩnh vật Willy van Echt. Có kiến thức nền về khoa học và nghệ thuật, bà rèn luyện cách chắt lọc những gì tinh túy nhất của thiên nhiên qua tranh của mình. Những bức họa của Rice được cho là có bối cục hư cấu. Các tác phẩm bao gồm hoa, lá và các loại động vật hiếm khi được thấy cạnh nhau trong thế giới thực lại được bà kết hợp với nhau. Bà kết hợp nhiều loài hoa từ các mùa khác nhau hay thể hiện cả những loài thực vật hiếm từ các đất nước xa xôi. Nhờ công việc của cha, Rice có cơ hội được chiêm ngưỡng với rất nhiều giống cây lạ hay những tiêu bản hoa nở đẹp đẽ. Bên cạnh những bó hoa đắt đỏ, các họa sĩ còn khai thác những bàn tiệc, những món ăn xa hoa. Họa sĩ thời vàng son có khả năng kích thích vị giác của người thưởng tranh chỉ với những mảng màu. Nếu bạn là người yêu thích hải sản, có lẽ bạn cũng sẽ thích thú với tác phẩm Still Life with a Golden Goblet của Pieter Bruegel với những con tôm hùm đắt đỏ, tươi ngon, hay món hàu sống trong Still Life with a Beauty Joke, Oyster and a Lemon của Jan David Deham. Nếu là một tín đồ của Vermeer, họa sĩ Floris van Dijk sẽ khiến bạn cồn cào bởi bức ảnh Still Life with Fruit, Nut and Cheese. Bức tranh chứa đựng tất cả hương vị: táo chua, quả hạch đắng, phô mai mặn và vị ngọt từ nho. Nó cũng tiết lộ phần nào về khẩu vị của người Hà Lan. Sữa được gọi là chất lỏng thượng hạng vào thời kỳ này và là di sản không thể không nhắc tới ở Hà Lan. Trong tranh của Van Dijk, sữa xuất hiện dưới dạng chế phẩm là phô mai. Hai tảng phô mai xếp chồng lên nhau còn gợi đến một câu danh ngôn của người Hà Lan: thêm bơ cùng phô mai và đến ác quỷ cũng phải hài lòng. Hai loại thực phẩm được làm từ sữa được cho là ngụ ý về một cuộc sống sung túc và xa hoa. Dù cho tác phẩm có ẩn ý gì đi chăng nữa, chúng ta không thể phủ nhận rằng đây là một tác phẩm thật sống động và ngon miệng. Các họa sĩ thời kỳ này luôn sẵn lòng dọn ra trước mắt khách hàng của mình một bữa tiệc thịnh soạn. Bạn yêu thích thể loại tĩnh vật nào? Những loại thực phẩm quý hiếm hay những loại hoa đắt đỏ? Hãy cho cassette biết nhé! Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!